Trồng cây gì, nuôi con gì và tiêu thụ như thế nào vốn vẫn là nỗi trăn trở lớn của bà con nông dân. Làm thế nào để người sản xuất có thể kết nối được với nhu cầu của thị trường, khẳng định quy trình canh tác chất lượng nhằm xây dựng thương hiệu cho sản phẩm. Đó sẽ là nội dung chính trong chuyên mục Tư vấn nhà nông ngày hôm nay của chúng tôi. Mời quý vị và bà con cùng theo dõi. Thưa quý vị, thưa bà con, trồng cây gì, nuôi con gì và tiêu thụ nông sản như thế nào luôn là nỗi trăn trở lớn của bà con nông dân. Làm thế nào để sản xuất nông nghiệp phát triển theo hướng hiện đại hóa, trong đó thì người nông dân có thể tự tin làm chủ trên mảnh đất thửa ruộng của mình. Chuỗi giá trị nông sản là một trong những yếu tố không thể thiếu, góp phần hiện thực hóa mục tiêu này. Đây cũng chính là nội dung mà chúng tôi sẽ đề cập đến trong chương trình ngày hôm nay qua việc trao đổi với một vị khách mời trong trường quay. Xin được giới thiệu tiến sĩ Hoàng Thanh Tùng, chuyên gia nghiên cứu của Viện Khoa học Nông nghiệp Việt Nam. Chào chị Huyền, chào quý vị khán giả. Xin cảm ơn anh Tùng đã nhận lời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Chúng ta cũng thấy rằng một thực tế trong sản xuất nông nghiệp hiện nay là sự manh mún nhỏ lẻ khiến cho bài toán sản xuất và tiêu thụ nông sản là những khoảng cách chưa có điểm chung. Thưa tiến sĩ Tùng ạ, anh nghĩ sao về điều này ạ? Nông nghiệp Việt Nam vẫn là sản xuất manh mún nhỏ lẻ, thì nhiều người thậm chí coi đấy là cái lời nguyền trong sản xuất nông nghiệp và chúng ta cần các giải pháp để vượt qua. Chính vì vậy cho nên là bây giờ để có điểm chung giữa sản xuất và tiêu dùng ấy, thì tôi nghĩ là các cái hộ nông dân, đặc biệt là các cái đơn vị sản xuất thì phải quan tâm đến việc là vấn đề xem nghiên cứu cái nhu cầu thị trường là gì, từ đó là sản xuất ra các cái sản phẩm mà thị trường yêu cầu, chứ không phải là sản xuất ra các sản phẩm mà họ có khả năng. Việc mà sản xuất và tiêu thụ nông sản ấy thì xây dựng chuỗi giá trị được coi là một trong những cái biện pháp cốt lõi, đúng không ạ? Vậy anh có thể cho biết là những yếu tố nào sẽ cấu thành nên chuỗi và vai trò của từng yếu tố tham gia là như thế nào ạ? Tức là chuỗi giá trị đó là các cái hoạt động giữa các cái tác nhân hợp tác với nhau để tạo ra cái giá trị từ việc sản xuất, phân phối, trao đổi và tiêu dùng sản phẩm đó. Chính vì vậy nên là cái chuỗi giá trị chúng ta phải hiểu được có nhiều tác nhân tham gia, và các tác nhân đấy đều có vai trò trong việc tạo ra giá trị và tạo giá trị cao hơn so với cái sản phẩm ban đầu. Chính vì vậy nên để phát triển một chuỗi giá trị thì chúng ta phải xác định xem là cái đối tượng tiêu dùng hay là cái thị trường của cái sản phẩm chuỗi giá trị đó là gì, từ đó các cái tác nhân hợp tác với nhau để xác định xây dựng các cái chiến lược sản xuất cũng như là các chiến lược phân phối để đảm bảo rằng họ sản xuất ra cái sản phẩm mà đúng theo cái nhu cầu của người khách hàng cũng như nhu cầu của người tiêu dùng. Đấy là cái yếu tố đầu tiên của chuỗi giá trị. Cái yếu tố thứ hai tức là trong một cái chuỗi giá trị thường có một cái tác nhân gọi là giống kiểu là điều phối cái chuỗi giá trị đó, thì cái tác nhân đó giữ vai trò là dẫn dắt cái chuỗi giá trị để sản xuất ra cái sản phẩm mà đáp ứng nhu cầu thị trường. Một trong những mối liên kết ngang hiện nay chúng ta đang tiến hành để nông dân có thể sản xuất quy mô bài bản đó chính là thành lập các hợp tác xã kiểu mới. Vậy theo anh ấy, để mô hình này phát triển một cách bài bản và hiệu quả thì cần khắc phục những cái rào cản thiếu sót gì trong thực tế ạ? Các hợp tác xã hiện nay thì chúng ta gọi là hợp tác xã kiểu mới, thực sự là đấy là cái mô hình tốt ở khu vực nông thôn, và thực tế là cũng nhiều địa phương và nhiều hợp tác xã đã thành công trong việc tổ chức sản xuất cũng như là phát triển các sản phẩm mà thúc đẩy việc tiêu thụ sản phẩm ra thị trường, và các thành viên đã có những cái lợi ích nhất định từ việc tham gia hợp tác xã. Đây cũng là một tín hiệu tốt. Tuy nhiên rõ ràng là cũng có nhiều các hợp tác xã khác thì do cái vấn đề tổ chức sản xuất, đặc biệt cái năng lực về tổ chức quản lý, khả năng về mặt thị trường, tiếp cận thị trường, hay là các cái kỹ năng để có thể là phát triển marketing sản phẩm chẳng hạn thì còn hạn chế. Đây là một trong những cái hạn chế của cái hợp tác xã nói chung. Tuy nhiên thì để khắc phục được tình trạng này thì chúng ta có nhiều cách. Thứ nhất là chúng ta tiếp tục tuyên truyền, xác định là hợp tác xã là một trong những cái con đường để giúp cho nông nghiệp Việt Nam phát triển, đặc biệt là giải quyết vấn đề nông nghiệp nhỏ lẻ, manh mún. Từ đó là các cái hộ tham gia sản xuất họ tin tưởng vào hợp tác xã, họ có thể cùng hợp tác xã để thực hiện các hoạt động sản xuất kinh doanh và tiêu thụ sản phẩm. Đấy là một cách. Cái thứ hai là rõ ràng là hợp tác xã cũng có một số lợi thế nhất định, chẳng hạn như là nếu mà các hợp tác xã tổ chức tốt thì họ hoàn toàn có thể mua chung đầu vào, hoặc là áp dụng quy trình kỹ thuật chung và sản xuất ra khối lượng sản phẩm lớn để tận dụng cái gọi là lợi thế kinh tế theo quy mô đấy. Thì khi sản xuất lớn rồi thì họ hoàn toàn có khả năng đàm phán với các doanh nghiệp, đặc biệt các doanh nghiệp lớn để có thể là thúc đẩy việc tiêu thụ sản phẩm. Để mà cái chuỗi giá trị có thể phát triển ổn định và bền vững thì đúng là các hộ nông dân cần phải liên kết với nhau, thành lập những cái hợp tác xã kiểu mới, đúng không ạ? Rồi theo tôi nghĩ là cái vai trò của doanh nghiệp cũng rất là quan trọng trong cái việc mà sản xuất nông nghiệp. Nhưng mà chúng ta thấy một thực tế hiện nay là những cái doanh nghiệp mà tham gia vào sản xuất nông nghiệp
thực ra họ chưa mặn mà lắm, hoặc là rất ít những cái doanh nghiệp mà họ đang tham gia vào cái chuỗi sản xuất này, vào cái việc mà sản xuất nông nghiệp, thì theo anh cái lý do là như thế nào? Chúng ta đã biết đấy, thực tế là do trong sản xuất nông nghiệp thì thực ra cũng gặp những cái rủi ro nhất định trong sản xuất, đặc biệt là có một số yếu tố tức là khách quan mà ngoài tầm kiểm soát, chẳng hạn như vấn đề thiên tai, dịch bệnh, chẳng hạn như vấn đề vừa rồi, vấn đề dịch bệnh chẳng hạn cũng ảnh hưởng rất nhiều đến việc tiêu thụ nông sản. Thì các cái doanh nghiệp thì tham gia vào đầu tư vào trong lĩnh vực nông nghiệp, họ cũng phải đối mặt với những cái rủi ro nhất định và có thể nói là không chắc chắn. Tuy nhiên thì là trong nhiều hoạt động sản xuất nông nghiệp, nếu mà đầu tư tốt, quản lý tốt thì cái tỷ suất lợi nhuận trong nông nghiệp thì cũng không phải là thấp. Làm thế nào để thu hút nhiều doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp thì theo tôi nghĩ là vấn đề là chúng ta có phải các cái cơ chế về mặt thể chế, tổ chức cũng như là luật pháp để đảm bảo cho cái hợp đồng hợp tác giữa các doanh nghiệp và các cái hộ sản xuất ấy được thực thi tốt. Chẳng hạn như là trong các trường hợp tôi đã tham khảo cũng như là trao đổi với nhiều đơn vị, nhiều doanh nghiệp ấy, thì đôi khi họ có các cái hợp đồng tiêu thụ với nông dân, nhưng mà đôi khi là trong nhiều trường hợp thì cái hợp đồng đấy không được thực thi. Vậy thì về tại sao không được thực thi thì các cái chế tài để xử lý trong việc mà vi phạm hợp đồng đôi khi nó còn chưa thực sự được thực thi tốt. Chính vì vậy nên là các doanh nghiệp không mạnh dạn đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp. Cái yếu tố thứ hai tôi nghĩ là vấn đề là do sản xuất nông nghiệp manh mún như lần trước tôi trình bày. Chính vì vậy nên là cái chi phí giao dịch giữa doanh nghiệp và khi đầu tư vào nông nghiệp đòi hỏi quy mô sản xuất lớn chẳng hạn thì họ phải giao dịch với rất nhiều các đối tượng khác nhau. Chính vì vậy nên cái chi phí họ lớn mà ảnh hưởng đến việc mà đầu tư nông nghiệp. Chúng ta không thể phủ nhận được cái vai trò của doanh nghiệp trong cái sản xuất nông nghiệp và đặc biệt là cái chuỗi giá trị, đúng không ạ? Và để mà cái chuỗi này phát triển bền vững và ổn định thì người nông dân cũng phải thay đổi tư duy, cái cách làm ăn cũng như phải có cái mối liên hệ chặt chẽ với các doanh nghiệp, và đồng thời chúng ta cũng cần phải có những cơ chế chính sách tạo điều kiện thuận lợi hơn để cho doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp và phát triển ổn định. Thưa anh, làm thế nào để doanh nghiệp và nông dân có thể tìm được tiếng nói chung để hướng đến cái sự phát triển bền vững ạ? Thực ra tức là cái vấn đề ở đây là niềm tin giữa cái nông dân và các cái doanh nghiệp ấy. Thực tế hiện nay thì để có được đấy thì ngoài việc chúng ta các cái doanh nghiệp để tạo ra các giá trị kinh tế cho các cái bản thân doanh nghiệp và các cái hộ tham gia liên kết hợp tác với doanh nghiệp thì cần có cái cơ chế để tạo dựng niềm tin thông qua việc tổ chức quản lý chất lượng sản phẩm tốt chẳng hạn, hoặc là minh bạch trong vấn đề thông tin giữa doanh nghiệp và các cái hộ nông dân hoặc là các hợp tác xã. Chính vì vậy nên là rất nhiều doanh nghiệp tức là ngoài họ không chỉ đơn thuần là thực hiện các hoạt động kinh tế, ví dụ hỗ trợ kỹ thuật cho nông dân hoặc là các cái hợp tác xã, thì họ cũng tổ chức các hoạt động mang tính chất xã hội để tạo sự gắn kết giữa doanh nghiệp và các cái khu vực sản xuất, các cái đơn vị sản xuất. Ngoài ra thì các cái địa phương ấy, thì họ cũng đều có cái chính sách để khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào cái địa phương mình, đặc biệt đầu tư trong lĩnh vực nông nghiệp. Thì các doanh nghiệp đấy thì có thể là cùng với nhà nước, tức là cùng với chính quyền địa phương đấy để có các cái hoạt động trao đổi thông tin, tức là để cung cấp thông tin cho nông dân trong việc tổ chức sản xuất, cũng như là việc giúp cho nông dân để áp dụng các cái quy trình kỹ thuật để tạo ra cái chất lượng sản phẩm. Từ đó là hai bên có thể là có cái hợp đồng hợp tác với nhau để đảm bảo cho việc tiêu thụ sản phẩm của các cái doanh nghiệp, của các nông dân. Trong cái công tác mà xây dựng thương hiệu sản phẩm cho nông sản Việt Nam ấy thì chúng ta cần phải chú trọng những cái bước như thế nào? Trong cái chiến lược phát triển thương hiệu thì như chúng ta đã biết ấy, thì một cái thương hiệu để phát triển được thì cái thương hiệu đó cái sản phẩm đó phải tốt đã. Tức là chúng ta phải đầu tiên là chúng ta phải nhấn mạnh đến cái yếu tố sản phẩm. Nếu mà chúng ta quảng cáo tốt và PR tốt mà cái sản phẩm đấy không tốt thì đương nhiên tạo cái hình ảnh xấu cho cái sản phẩm của Việt Nam, của chúng ta trên thị trường chẳng hạn. Đấy là một cái. Do vậy mà khi một cái sản phẩm thì chúng ta tập trung vào tạo ra cái giá trị cốt lõi của sản phẩm. Tức là ở đây chúng ta nói là khi cái sản phẩm đầu tiên phải đáp ứng được cái nhu cầu của thị trường đã, thì hoạt động rất nhiều các sản phẩm khác, chẳng hạn như các sản phẩm công nghiệp thì thực ra họ làm các hoạt động marketing để phát triển thương hiệu rất bài bản. Tức là chẳng hạn như các cái sản phẩm về mỹ phẩm hoặc là gì đấy thì họ thực hiện rất tốt các chiến lược để có thể tiếp cận thị trường, thì họ có các hoạt động nghiên cứu thị trường rất bài bản để xác định xem đúng cái nhu cầu của thị trường cho cái sản phẩm thế nào để họ tạo ra cái sản phẩm đáp ứng đúng nhu cầu thị trường đấy. Nhưng mà thực tế trong
trong lĩnh vực nông nghiệp của chúng ta thì chúng ta có rất nhiều cái hạn chế, đặc biệt do cái đặc thù sản xuất cũng như là do cái kinh nghiệm tổ chức sản xuất, thì đôi khi chúng ta làm thị trường và phát triển thương hiệu chưa thực tế là một số doanh nghiệp tốt nhưng mà rất nhiều các cái sản phẩm chúng ta chưa làm được tốt. Chính vì vậy nên là đầu tiên là chúng ta xây dựng cái sản phẩm tốt, sau đó là xây dựng các chiến lược truyền thông. Đặc biệt trong điều kiện hiện nay thì chúng ta có các mạng xã hội, hoặc là vấn đề là chúng ta nhấn mạnh đến vấn đề chuyển đổi số trong các lĩnh vực đấy, đặc biệt trong lĩnh vực nông nghiệp thì tôi rất cần, tức là làm thế nào để chúng ta có thể là ứng dụng cái công nghệ hiện đại để có thể là thúc đẩy việc minh bạch các thông tin về sản phẩm, tức là đảm bảo cho người tiêu dùng tin tưởng cái sản phẩm đó. Chẳng hạn như chúng tôi đi khảo sát nghiên cứu thị trường, chẳng hạn đôi khi chúng ta biết được cái doanh nghiệp này sản xuất ra sản phẩm tốt chẳng hạn, nhưng mà chưa có các chiến lược truyền thông tốt, chưa có chiến lược marketing tốt để có thể là phát triển cái sản phẩm đấy chẳng hạn, để giới thiệu quảng bá cái hình ảnh của sản phẩm đấy ở thị trường trong nước và quốc tế chẳng hạn, thì đấy là một cái hạn chế của doanh nghiệp. Chính vì vậy nên là trong việc phát triển thương hiệu thì ngoài vấn đề tạo ra sản phẩm thì vấn đề truyền thông, quảng bá hoặc là các cái chiến lược xúc tiến hỗn hợp thì chúng ta phải có các chiến lược xây dựng các bước khác nhau để tiếp cận các thị trường. Cảm ơn anh đã chia sẻ rất nhiều những thông tin hữu ích cho bà con nông dân trong chương trình ngày hôm nay. Hy vọng rằng với sự nỗ lực của bà con nông dân và sự vào cuộc của các nhà khoa học, các doanh nghiệp và các cơ quan quản lý nhà nước thì các chuỗi giá trị nông sản sẽ được thiết lập để gắn kết giữa sản xuất và thị trường, đồng thời nâng cao chất lượng sản phẩm và năng lực cạnh tranh tiêu thụ. Hy vọng rằng những thông tin mà hôm nay chúng tôi cung cấp đã đem tới cho quý vị và bà con thật nhiều những bài học bổ ích, những kinh nghiệm hay để có thể ứng dụng vào đời sống sản xuất nông nghiệp của mình một cách hiệu quả. Sẽ có rất nhiều những câu chuyện thú vị khác mà chúng tôi sẽ truyền tải tới quý vị và bà con thông qua những chương trình Bạn của Nhà nông tiếp theo. Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại!